Có những vật thể được định nghĩa bởi chức năng, nhưng có những vật thể được định nghĩa bởi câu chuyện mà chúng mang theo. Ẩn sau lớp vỏ nhựa đỏ thẫm này là một biên niên sử về sự trung thành, sự hy sinh và bi kịch của một cỗ máy có tri giác. Xin chào, trên tay mình hôm nay là set Lego Ninjago Legends 71846 The Five Night Make, sở hữu bao bì tối giản cùng nhãn định vị 14+. Rõ ràng sản phẩm này không nhắm tới đối tượng truyền thống của Lego. Trong video này, mình sẽ không tiếp cận sản phẩm dưới góc nhìn của một món đồ chơi như những người khác. Thay vào đó, mình sẽ sử dụng dữ liệu phân tích và các khuôn mẫu lý thuyết từ giáo trình Consumer Behavior của Mothersbaugh và Hawkins để giải mã chiến lược sản phẩm của Lego. Đồng thời, chúng ta sẽ đi sâu vào cốt truyện đầy bi tráng của Rusty MX này để hiểu tại sao nó được gọi là biểu tượng của sự trưởng thành. Chúng ta sẽ bắt đầu từ phần chi tiết kỹ thuật. Với 996 mảnh ghép, mật độ chi tiết của bộ này là rất cao. Về kết cấu, Lego không sử dụng khung xương Technic toàn phần hay một khối đặc hoàn toàn, mà họ đã áp dụng kỹ thuật theo mình thấy là Hybrid Construction. Họ lồng ghép khéo léo các trục Technic chịu lực vào giữa các lớp gạch system truyền thống. Sự kết hợp này giải quyết được bài toán khó nhất, đó là giữ được độ cứng cáp của khớp nối, nhưng vẫn đảm bảo độ thẩm mỹ, láng mịn của bề mặt mô hình. Về ngôn ngữ thiết kế, set này mang vẻ đẹp của sự cân xứng hoàn hảo. Hai bên vai và giáp chân được ốp kín, tạo nên hình tượng trang nghiêm của một hiệp sĩ. Ngoài ra, điểm nhấn thị giác còn nằm ở tấm áo choàng. Các vết rách được xử lý tinh tế ở phần rìa, gợi lên hình ảnh một chiến binh dạn dày sương gió, nhưng vẫn giữ được khí chất vương giả. Tuy nhiên, khi đặt cạnh nguyên tắc Monstrosity, chúng ta sẽ thấy rõ những sự tự do sáng tạo của đồng thiết kế. Giáp của Kai và các phụ kiện đi kèm khác biệt hoàn toàn so với trên phim. Có vẻ như Lego đã ưu tiên tính thẩm mỹ đồng bộ của set hơn là độ chính xác với cốt truyện. Bên cạnh đó, những fan Ninjago sẽ nhận ra nhân vật ngư dân và chiếc thuyền nhỏ này không hề tồn tại trong phim. Trong Monstrosity, Kai và Rusty hoàn toàn cô độc. Vậy tại sao Lego lại thêm vào? Dưới góc độ thiết kế, đây là kỹ thuật Scale Reference. Sự nhỏ bé của chiếc thuyền giúp tôn lên sự khổng lồ và áp đảo của con Mech một cách trực quan nhất. Để thật sự trải nghiệm trọn vẹn bộ mô hình này, chúng ta cần biết bối cảnh của nó. Cỗ máy này tên là Rusty, nó không được tạo ra bởi Kai. Mà bởi một bậc thầy nguyên tố lửa tiền nhiệm, người thầy vĩ đại được cho là tổ tiên của Kai. Tuy nhiên, cuộc đời của Rusty là một chuỗi những bi kịch. Bi kịch đầu tiên xảy ra khi chủ nhân của nó bị quái vật Red dung hợp. Rusty, một cỗ máy có nhận thức, đã đối mặt với tình huống tiến thoái lưỡng nan về đạo đức. Để bảo vệ Kai, hậu duệ của ngọn lửa, nó đã tự tay tiêu diệt quái vật Red, tức là giết chết chính người đã tạo ra mình. Nhưng mô hình 71846 này lại tái hiện khoảnh khắc cuối cùng của Rusty trong trận chiến với thủy quái Gimon Ogu để cứu Kai. Ở đây chúng ta phải nói đến một sự đánh đổi vật lý. Trong phim, Gimon Ogu là một con Kraken khổng lồ, nhưng trong set này, nó bị thu nhỏ đáng kể để dồn ngân sách cho con Mech. Dù vậy, khoảnh khắc đó vẫn đầy hào hùng. Khi nhận ra không thể chiến thắng, Rusty đã thực hiện hành động hy sinh cao cả nhất. Nó quay ngược ngọn giáo, đâm thẳng vào lò phản ứng trước ngực mình, và rồi kích hoạt cơ chế tự hủy. Set Lego này đóng băng thời gian ngay trước vụ nổ đó. Vẻ đẹp của nó không nằm ở sự chiến thắng, mà nằm ở sự hy sinh. Chuyển sang góc độ phân tích chiến lược, nhiều bạn sẽ thắc mắc liệu Lego có đang bỏ rơi trẻ em?
Câu trả lời là không. Song song với set này, Lego vẫn bán các mẫu mech nhỏ cho trẻ em. Đây là ví dụ điển hình của chiến lược mang cách segmentation. Họ tách biệt hoàn toàn nhu cầu play của trẻ nhỏ và nhu cầu display của người lớn. Để củng cố sự tách biệt đó, họ dùng những stimulus factors xuất hiện trong chương 8 sách Consumer Behavior. Đầu tiên, trên hộp thể hiện rõ sự tương phản với tông nền màu đen và đỏ, đi ngược lại hoàn toàn với kỳ vọng của chúng ta về một hộp Lego Ninjago thông thường, giúp nó phá vỡ sự thờ ơ của người mua. Tiếp theo, Lego đã sử dụng attractive visuals. Thay vì dùng hình ảnh vui nhộn, họ dùng hình ảnh chiến đấu mang tính điện ảnh để kích thích thị giác kết hợp với isolation. Chiếc hộp này không chỉ nổi bật mà còn được não bộ của chúng ta tái phân loại ngay lập tức từ nhóm đồ chơi sang nhóm mô hình sưu tầm. Để củng cố cho luận điểm này, mình đã tính giá trên mỗi mảnh của bộ, rồi tổng hợp số liệu 8 bộ mech của Kai đã ra mắt trước đó, và dữ liệu lịch sử mình kiếm được từ Brick Economy cũng ủng hộ nhận định này. Để so sánh trực quan nhất, mình sẽ chỉ lấy hai bộ 70615 và 71720 để so sánh, vì số lượng mảnh của ba bộ này là gần như tương đương nhau. Nhưng các bạn có thể thấy, giá trên từng mảnh của bộ Five Nights Mech cao hơn 60% và giới hạn độ tuổi cũng cao hơn so với hai bộ tiền nhiệm. Vậy, tại sao lại có mức giá trên trời như vậy? Câu trả lời nằm ở chính target customer. Hai bộ trước đó giá thấp hơn vì chúng tối ưu cho tính năng play, đơn giản, bền bỉ để trẻ em cầm nắm. Ngược lại, mức giá 0.12 đô cho mỗi mảnh của set 71846 là cái giá của sự trưởng thành. Lego biết rằng người lớn mua set này không phải để quăng quật mà là để display. Họ chấp nhận mức giá cao để đổi lấy độ hoàn thiện tinh xảo, kỹ thuật lắp ráp phức tạp và thẩm mỹ cao cấp. Đây là minh chứng cho chiến lược product scaling nhằm tái tiếp cận tập khách hàng Gen Z và người lớn. Ngoài ra, lý do mà Lego gần đây rất hay ra những bộ dạng robot như vậy cũng là vì thị yếu của người tiêu dùng, mà ngay cả chính họ cũng phải thừa nhận. Cuối cùng, xét trên khía cạnh The Extended Self ở chương 12 sách Consumer Behavior. Bằng việc sở hữu Rusty, biểu tượng của sự kiên cường và hy sinh, người dùng cũng đang củng cố bản sắc cá nhân thông qua mô hình này. Sản phẩm này thỏa mãn nhu cầu bảo vệ cái tôi, giúp người lớn hợp lý hóa việc mua sắm. Họ không mua đồ chơi, họ đang đầu tư vào một tác phẩm nghệ thuật. Tổng kết lại, The Five Nights Mech 71846 là điểm giao thoa giữa ba yếu tố: kỹ thuật live hybrid phức tạp, chiều sâu cốt truyện bi tráng và một chiến lược phân khúc thị trường sắc bén. Vậy quan điểm của bạn về những sự sai lệch giữa phim và set này như thế nào? Bạn có muốn chấp nhận sự đánh đổi về kích thước quái vật hay ưu tiên độ chính xác của cốt truyện? Hãy để lại ý kiến trong phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã xem video phân tích này. Mình là Lance Quân. Hẹn gặp các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và chúc các bạn một ngày tốt lành.